Phần đầu tiên của chương trình tâm lý học thực sự là gì và những cái nội dung, những cái mảng ngành, phân ngành chuyên sâu hơn của tâm lý học sẽ được giáo sư Armin Kuhr sẽ gửi đến các bạn ngay sau đây với cái phần hỗ trợ phiên dịch của thầy Hồng Vân. Xin mời tất cả các bạn cho một tràng. Dear guests and colleagues, good morning from me. So, I would like to give you a teeny little introduction into psychology. Chào tất cả các bạn, các quý vị đồng nghiệp và mọi người tham gia. Chúc các bạn một buổi sáng thật là tốt lành. Thì bây giờ thầy sẽ đưa lại cho các bạn một cái giới thiệu rất là ngắn thôi về tâm lý học là gì. I am 72 years old, and I'm 7 years beyond retirement age. Năm nay thầy đã 72 tuổi và thầy đã 72 tuổi và 7 năm nữa là thầy đã qua tuổi nghỉ hưu 7 năm rồi. I'm still working as a psychologist, as you can see. Why is that? Thầy vẫn đang thực hành trong nhà tâm lý gia. Tại sao lại vậy? Because I like doing it. And I would like to give you an idea why I like doing it. Và thầy sẽ cho các bạn một cái ý tưởng về tại sao thầy lại thích làm cái công việc. We have to start with a problem in communication. Psychology is about communication, but the organizers did not communicate well. Thì chúng ta sẽ bắt đầu ý tưởng này bằng việc giao tiếp. Tâm lý học đó là nghiên cứu về việc giao tiếp. Tuy nhiên là không phải lúc nào cái việc giao tiếp nó cũng thuận lợi. So I didn't know that you would start with a quiz this morning. Thầy không biết là chúng ta sẽ bắt đầu với cái trò chơi Kahoot vừa rồi. I'm afraid I have another quiz for you. Cho nên là bây giờ thầy cho các bạn một vài câu hỏi khác để các bạn tiếp tục tham gia trả lời. But you cannot win any points or presents. Just be shamed. Cho nên là các bạn, nhưng mà có một cái vấn đề đó là các bạn sẽ không có điểm, cũng không có quà, chỉ có sự xấu hổ thì trả lời sai thôi. Okay. Sorry, we are too far. Much of what we know about the world is based on intuition. Đa phần như chúng ta biết về thế giới này thì dựa vào trực giác. We have opinions, biases, hunches. Chúng ta có những cái định kiến, ý kiến, dự đoán. And we have misinformation that we use both in making statements about others and in deciding what we do. Và thậm chí chúng ta còn có những cái thông tin bị sai lầm chúng ta sử dụng để chúng ta đưa ra một quyết định gì đó và hiểu về những người khác. So the following questions will give you some feedback about what you know about human beings. Và những câu hỏi sau đây sẽ đưa lại cho các bạn những cái phản hồi để các bạn hiểu như thế nào về con người. True or false? Câu hỏi đầu tiên, những người mà thường tốt nghiệp ở top trên trong các lớp trường đại học thì sẽ kiếm được nhiều tiền hơn trong suốt cái sự nghiệp của họ so với những sinh viên trung bình. Đúng thì sai? Mình có bạn nào các bạn muốn giơ tay trả lời đúng không ạ? Mời bạn. Các bạn là đúng hay sai? Sai. Sorry, we may try again. Thank you for being so forgetting. Câu hỏi số 2. Những người đặc biệt thông minh thì thường có cơ thể và thể chất yếu đuối. Mời bạn. Sai bởi vì không có mối liên hệ giữa hai cái. It's false. You get this. Yep. Rồi câu hỏi số 3. Trung bình thì phụ nữ thông minh hơn đàn ông một tẹo.
Giờ mình hỏi một bạn nữ đi. Bạn nữ nào muốn trả lời câu hỏi này không ạ? Không bạn nào tự tin đấy hả? Who dares win? I think it's true. It's true. In most cases, but not at all. Đa số các trường hợp là vậy, nhưng mà không phải tất cả các trường hợp là không. Rồi câu số 4. Sau khi bạn học một điều gì đó, bạn sẽ quên điều đó trong vòng vài giờ tới, nhanh hơn là trong vòng vài ngày tới. Tức là sau vài giờ các bạn sẽ quên nhiều hơn là sau vài ngày. True or false? Các bạn nào muốn trả lời không? Mời bạn. It's true. Phụ nữ thì thường có trực giác cao hơn đàn ông, trực giác tốt hơn đàn ông. Most of them. Chúng ta thường những người mà gọi là về học thuật không tốt thì thường sẽ làm những công việc về máy móc, về cơ khí tốt. True or false? False. You said false. Những người mà thường thành đạt là những người sẵn sàng chấp nhận rủi ro. Những trải nghiệm ban đầu từ khi mà các bạn còn nhỏ thường sẽ quyết định hành vi với bạn khi các bạn lớn lên. True or false? True. So the last question. Câu hỏi cuối cùng. Những nhà quản lý thành công thường cần tiền nhiều hơn là cần nguồn lực. Okay, now we gave statements and we said these are true or these are wrong, they are false. So how do we know? Nãy giờ chúng ta đưa ra các nhận định và chúng ta nói là nó có thể đúng, nó có thể sai, nhưng mà làm sao chúng ta biết được những điều đó? Làm sao chúng ta biết cái gì đúng, cái gì sai? Let us think of an experiment. Bây giờ chúng ta hãy cùng thử một cái thực nghiệm khác. Who of you knows these cards? Anybody seen them before? Có ai trong các bạn đã từng thấy những cái thẻ này không? Đã từng thử cái thực nghiệm này chưa? These cards have been used in many experiments. Những cái thẻ này đã được sử dụng trong rất nhiều các thực nghiệm khác nhau. And what we're looking now, if there's anybody here in this room who has the gift of telepathy. Và bây giờ cái thầy tìm kiếm đó là có ai trong phòng này có cái khả năng ngoại cảm không? So there must be one in the audience who thinks he has a superior ability in telepathy. Who would be that? Ít nhất phải có một bạn nào đó trong phòng này nghĩ rằng mình có một cái, đôi khi các bạn nhận ra mình có một cái khả năng ngoại cảm gì đó nó trên mức bình thường. Các bạn nào cảm thấy mình tự tin có khả năng đó không? Who thinks he might have that gift? Bạn nào nghĩ là mình có cái tài năng đó, mình có cái thiên phú đó? Well, we could test it now. You can test if you have the ability. Còn không thì các bạn có thể thử xem coi là các bạn có khả năng đó không? Biết đâu mai các bạn nổi tiếng. Các bạn nào từng nghĩ không ạ? Em muốn thử. Okay. You try? Yeah. Okay. At the moment you'll face the audience, and soon I will ask you to turn around. Thì bây giờ các bạn cứ nhìn mọi người đi rồi lát nữa thầy sẽ yêu cầu bạn quay video. I have 25 cards
with the does this still exist? You know, that's the question. I have 25 cards with these 5 sides. Thầy có 25 tấm thẻ ở trên tay với những cái biểu tượng như thế này. 25 cards. Nó giống vậy đó. And in this pack, there are 5 crosses, 5 waves, 5 rectangles, 5 circles, 5 stars. Okay? 25 thẻ thì có mỗi So cái hình này sẽ có they are mixed at random. So what we'll do is I show you the cards, like I show that card to the audience. You will turn around and close your eyes, and the audience, everybody will transmit to you that they see a cross. Okay? So they work very hard. If they're not good enough, of course you can't tell. But if they really work well, then it's okay. So what I will ask you to do in a second, turn around, close your eyes, and then we start the experiment. Rồi, thì bây giờ khi chúng ta bắt đầu ha, thì bạn sẽ quay vào bên trong ha, thì thầy sẽ cho các bạn xem một cái tấm thẻ với một cái biểu tượng ở trên đó. Vì tất cả các nhiệm vụ của tất cả khán giả là gì? Là các bạn sử dụng tất cả năng lực tinh thần có thể của các bạn truyền cái tín hiệu đó, các bạn truyền cái ký hiệu đó đến bạn này. Và nếu mà khán giả làm không tốt thì là lỗi khán giả với lỗi của bạn, không ai đánh giá bạn đâu. Và nhiệm vụ của bạn là bạn cố gắng lắng nghe tiếng gọi nội tâm của mình. Còn cái So they would transmit, and then you would say what they transmitted to you. If it's a cross, square, rectangle, whatever. Okay? Nhưng bây giờ mọi người sẽ cố gắng truyền cho bạn và bạn sẽ nói xem cái hình đó là. So you can, in between, open your eyes, look at that, and then you know it must be one of those 5. Thì nếu mà bạn có thể mở mắt và bạn sẽ thấy cái này là bạn biết bạn sẽ lựa chọn một trong 5 cái đó. We need one research assistant who scores, who puts down if it's correct or incorrect. Who would do that? Thầy cần một trợ lý nghiên cứu để ghi lại cái kết quả coi là bạn này là đúng hay sai. Các bạn nào thực hiện không ạ? You do it. Thank you. You can sit where you are. That's fine. So you make a plus or a minus if it's correct or incorrect. Nếu mà đúng thì Okay. bạn sai. Again, I show the audience the card. Bây giờ thầy sẽ cho mọi người thấy tấm thẻ. They transmit it, and after 2 or 3 seconds, I ask you, what card are they seeing? Họ sẽ truyền cái tín hiệu đến cho bạn. Sau 2 đến 3 giây bạn sẽ nói cho mọi người biết là bạn thấy cái gì. Okay, let's give it one try before we start. Bây giờ thầy làm một đường nháp nha. And Ngồi đi. so of course you have to concentrate very well. Tập trung nha. So this is now the test. Transmit this to our subject. Mời mọi người. What do they see? Rồi, bạn sẽ thấy tấm thẻ này. Stop. Okay, now we start in real. Bây giờ thành hiện nha. Okay, we start first card. Thẻ đầu tiên. What do you see? Bạn thấy gì? Circle. What do they see? Bạn thấy gì? Circle. Really work hard, please. What do they see? Bạn thấy gì? The wave. What do they see? Bạn thấy gì? Star. What do they
Okay? Các bạn cho bạn một tràng pháo tay. So how did it feel? Did they work very well or not? Bạn thấy như thế nào? Bên dưới làm việc có hiệu quả không? Hay là... Em phải cố gắng tập trung hít thở và em tập trung tối đa. Nhưng mà có vẻ như chưa nhận được nhiều lắm. Try to focus a lot. Try to breathe, but it seems like they So you have the skill of receiving, but they don't have the skill of transmitting. Bạn có khả năng nhận, mà có vẻ người ta không dưới không có khả năng cách truyền đi đúng không? Có thể là cách người ta truyền khác với cách em nhận. Maybe the way they transmit different with the way you receive. Okay. Well, actually, this is not a joke. You know, there has been a lot work been done on parapsychology. Thực tế thì đây không phải là một cái trò đùa như chúng ta hay nghĩ đâu. Có rất nhiều cái công trình nghiên cứu khác nhau đã làm về cái gọi là trọng tâm lý. So, is there a skill or is there none? You know, it's the tendency of research is there is none, but still there are results that do not quite fit for the unbelievers. Thì liệu nó có phải là cái sự thật hay không? Thì có rất nhiều nghiên cứu khác nhau nói là không có cái mối liên hệ nào, nhưng mà đôi khi có những cái bằng chứng hoặc là có những cái nghiên cứu
nó khiến cho những người tin vào cái điều này người ta không cảm thấy không hài lòng. So, what are the steps in the scientific process? Vậy đâu là những cái bước khác nhau để trong cái tiến trình làm việc bằng khoa học? Somebody is telling you that he or she had a dream of something that would happen in the future, and later it really happened. Đôi khi có một vài người sẽ nói với các bạn là họ có một cái giấc mơ hoặc là họ có cảm nhận gì đó về một cái sự kiện gì đó sẽ xảy ra trong tương lai, và cái sự kiện đó xảy ra thật. So is there a gift of foreseeing things? Do some people have that they can tell the future? Vậy liệu có một cái tài năng nào đó, cái thiên phú nào đó trong cái việc mà chúng ta có thể nhìn được tương lai hay không? So that would be a possible idea that you want to research, that you want to test. So you would gather information and hypothesize maybe there are some people who have that gift. So, như vậy khi mà chúng ta có những cái câu hỏi đó thì chúng ta có thể bắt đầu làm cái nghiên cứu bằng cách đó là chúng ta có thể bắt đầu thu thập thông tin và hình thành những cái giả thuyết khác nhau dựa trên những cái người mà nói là họ có cái khả năng đó. So then you would try to set up an experiment with these people if they are able to foresee events. Và chúng ta sẽ bắt đầu thiết kế một cái thử nghiệm đối với những người đó để thử coi họ có thực sự có khả năng nhìn được tương lai không. And in our case that we just looked at here was is our subject able to receive things that are being transmitted by you? And yes. Và như cái thử nghiệm vừa rồi chúng ta thấy là chúng ta thử xem coi là liệu người bạn chúng ta có nhận được những cái thông tin mà các bạn cố gắng truyền đi hay không. And when we would expect that the rights telling us what I see and what we see is correct should be more than chance. Và cái ý tưởng là chúng ta sẽ xem coi là liệu những cái gì bạn đã thấy nó đúng với những gì mà các bạn cố gắng truyền, hay nó đúng nhiều hơn, hay là nó chỉ đơn giản là may mắn hoặc là may mắn thôi. So how did our subject do? Như vậy bạn chúng ta làm được như thế nào? Four right and 21 wrong. Four right. Just four right. Yeah. Okay, so what would we do with data like that? Vậy chúng ta sẽ làm gì với cái dữ liệu như vậy? Thì thầy nói là mình sẽ nói một ít về cái mặt thống kê. Thì chúng ta sẽ xem coi là như vậy 4/21 thì chúng ta có thể tính được tỷ lệ phần trăm là bao nhiêu. Chúng ta có thể cho nhiều người cùng làm cùng cái thực nghiệm như vậy, hoặc là cho bạn đó thử làm đi làm lại nhiều lần như vậy. Chúng ta sẽ có ra một cái con số trung bình là liệu trung bình bạn đó bao nhiêu. Nhiều khi bạn đang đói thì bạn làm ít, bạn no bạn làm nhiều sao, hoặc là chúng ta cần một con số trung bình. Rồi sau đó chúng ta có thể test thử xem với các nhóm khác như thế nào, hoặc là với những người cho là mình có năng lực thì như thế nào, có khác biệt gì với nhóm những người cho là mình không có năng lực hay không. Thì chúng ta có nhiều cách khác nhau để sử dụng thống kê, để sử dụng toán học để chúng ta xem xét coi một cái giả thuyết nó sẽ đưa cho chúng ta những cái thông tin gì mà đủ để chúng ta có kết luận rằng người bạn của chúng ta có khả năng nhận được cái tín hiệu ngoại cảm đó hay không. So you analyze the data, is what he did better than chance? In this respect, of course, we would say he was not better than chance. It was approximately what you would have expected. So you'll write a report on this today, in the ďH Hoa Sen newsletter. That would be our scientific community. And then the ďH Hoa Sen people will think of other experiments to further the knowledge about this phenomenon. Và như vậy chúng ta sẽ cái việc chúng ta làm là chúng ta sẽ phân tích xem liệu là cái mức độ thành công của bạn nó có nhiều hơn cái mức độ cơ hội về phần trăm về thống kê đưa lại không. Ví dụ như là các bạn sẽ biết là 1/5, nếu mà các bạn nói một cái hình tròn từ đầu đến cuối chẳng hạn, thì các bạn ít nhất là bạn sẽ có 1/5 là đúng, nhưng ở nơi đây bạn còn ít hơn cái mức độ 1/5 nữa. Như vậy chúng ta nói có thể là không phải là bạn có khả năng
trong đó. Điều tiếp theo chúng ta làm đó là chúng ta sẽ viết một cái bản báo cáo về những gì chúng ta đạt được để gửi cho một cái hiệp hội tâm lý nào đó chẳng hạn. Thì thầy nói thí dụ như là sau này bên Hoa Sen chúng ta sẽ, sau khi làm cái thử nghiệm của bạn xong, chúng ta sẽ viết một cái bức thư để gửi đến một cái hiệp hội nào đó để nói về cái hiện tượng này và đề nghị là có nhiều nghiên cứu thêm về hiện tượng này. Okay, now let's go from research to practice. Bây giờ chúng ta sẽ đi từ nghiên cứu cho đến việc thực hành. U.S. Airways Flight 1549 has just taken off for Charlotte, North Carolina, with 155 people on board. Các bạn sẽ thấy là một cái chuyến bay của hãng hàng không của Mỹ chở 155 người bay từ sân bay Charlotte, North Carolina. 155 people on board. As the jet climbs through 2,800 feet, disaster strikes. Khi máy bay đang bay đến một độ cao, hãy nói gì quá, thì thảm họa xảy ra. As the jet climbs through 2,800 feet, disaster strikes. Cactus 1539, the emergency follows you as the propane was returning back towards the morning. Thì đang bay thì máy bay đâm phải mấy con chim, thế là động cơ máy bay bị hư và bây giờ máy bay đang quyết định là sẽ bay ngược lại sân bay LaGuardia. Flock of Canada geese that thrive around the Hudson River in New York City completely disabled both engines. Đó là chúng ta thấy một đàn ngỗng từ Canada bay qua thì máy bay sẽ bay ngang cái đàn ngỗng này thì cả hai động cơ máy bay bị hư. With few alternatives, the captain of the plane, Chesley Sully Sullenberger, makes a drastic decision. Và không có giải pháp nào khác thì cơ trưởng của máy bay, nếu mà các bạn có coi phim là bộ phim tên là Sully ấy, thì đã quyết định đã đưa ra một quyết định rất là mạo hiểm. 1529, could you get it, Pete? Do you want to try to land runway 13? Sure, we'll wait for the census. Cactus 1529, runway 280, you land runway 180. We can't do it. Okay, which runway would you like at zero? We're going to be another one. Thì các bạn thấy là So the pilot is communicating with air traffic control, and they suggest either returning to LaGuardia Airport in New York or another airport in the vicinity, Teterboro, two airports that could have been an option. Thì điều phối không lưu đề nghị cơ trưởng đó là có thể đưa máy bay về lại sân bay LaGuardia hay là đưa đến sân bay Teterboro. Đó là hai cái lựa chọn mà cơ trưởng có thể lựa chọn. But the pilot realized that he could not make it to either of these two airports. Nhưng mà cơ trưởng nhận ra là ông ta không thể đưa máy bay về một trong hai sân bay đó. So he decided to go down on the Hudson River. Cho nên ông quyết định là sẽ hạ cánh ở trên sông Hudson ở New York. Cactus 1529, runway 280, you land runway 180. We can't do it. Okay, which runway would you like at zero? We're going to be another one. I'm sorry, say again, Cactus? Air traffic controller Patrick Harden has never received a call like it. Thì ông cơ trưởng quyết định là sẽ hạ cánh xuống sông Hudson và cái người điều phối không lưu chưa bao giờ đối mặt với một cái tình huống mà có một lựa chọn như thế. What you just heard was the original tape of the communication between pilot and air traffic controller. Cái đoạn ban vừa nghe là cái cuộc trao đổi trực tiếp thật sự luôn giữa cơ trưởng và với người điều phối không lưu. And he is the controller on that day. Đó là người điều phối không lưu. To this point in my career, I had never heard of a commercial airline successfully pulling off a water landing. My mind didn't really want to comprehend the words that he was saying.
Ông nói là chưa bao giờ trong cuộc đời làm điều phối không lưu của ông từng thấy một cái máy bay thương mại mà đáp xuống thành công ở một dòng sông cả. So I said, say again. I asked him to repeat himself. What's it or 12718? I think he said he's going in the Hudson. For Captain Chesley Sullenberger, it's the biggest challenge of his life. Đối với cơ trưởng Sullenberger thì đây là một cái thử thách lớn nhất trong cuộc đời của ông. We were descending much more rapidly than for a normal landing because we didn't have engine thrust to make it a more gradual, flatter. Thì nó bởi vì cái động ông cơ trưởng nói là bởi vì hai cái động cơ đúng không? Cho nên là ông ta sẽ không có giảm tốc trong cái việc trong việc hạ cánh được. Cho nên là khi mà ông ta hạ cánh nó sẽ tốc độ nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều so với bình thường. The final critical maneuver was to choose the height at which I would begin raising the nose to trade some of our forward speed for a reduced rate of descent and to achieve the proper. Để hạ cánh trong cái tư thế đó thì máy bay phải ở một cái tư thế nhất định, là cái mũi máy bay nó phải chếch lên một tí và cái mũi máy bay nhích lên một tí và hai cánh nó phải giữ được thăng bằng và phải giữ đúng cái tư thế đó trong suốt cái quãng đường máy bay để trên trước khi chạm mặt sông. Nose up attitude or touchdown. If Captain Sullenberger can't keep the nose of the aircraft out of the water until the last second, the chances of survival are slim. Nếu mà cơ trưởng không giữ được cái mũi máy bay như vậy, tức là không chạm vào mặt nước trước khi các phần khác chạm xuống, thì khả năng máy bay bị tai nạn rất là cao. He must also keep the wings perfectly level on impact. If one clips the water first, the plane will cartwheel down the river, breaking up along the way. Và hai cái cánh nó phải giữ thăng bằng, bởi nếu một trong hai cánh nó chạm mặt nước trước thì máy bay nó sẽ bị hư hại hoàn toàn và sẽ bị gãy đổ giữa cái dòng sông. We were descending at the rate if you were in a hotel elevator, 2 floors per second. I knew it would be a hard landing, I just didn't know how hard. So he was going down like a hotel elevator, 2 floors in 1 second. Thì cơ trưởng nói là cái tốc độ mà máy bay nó đi xuống là giống như là đi thang máy ấy, mà mỗi giây là đi 2 tầng, cho nên các bạn sẽ hình dung được nó nhanh cỡ nào. I said, this is the captain. He said, I knew it was a hard, it would be a hard landing, but I didn't know how hard. Ông ta biết ở đây sẽ là một cái hạ cánh rất là khó, nhưng mà ông ta sẽ không biết nó sẽ khó đến mức độ nào. 4 horse per second. I knew it would be a hard landing, I just didn't know how hard. I said, this is the captain. Brace for impact. Just 208 seconds. Ông ta nói đây là thì như các bạn, nếu các bạn máy bay các nghe là đây là cơ trưởng của các bạn hãy chuẩn bị để hạ cánh thành công. 2 floors per second. I knew it would be a hard landing, I just didn't know how hard. I said, this is the captain. Brace for impact. Just 208 seconds after birds caused both engines to lose thrust, Flight 1549 crash lands on the Hudson River. This is actual footage from security cameras. Đây là cái đoạn quay thực tế mà trên máy quay an ninh thu được. 208 giây từ khi mà đụng trúng mấy con ngỗng, sau 208 giây thì cái hạ cánh này diễn ra. The real thing. It was the most intense crisis of my life. Although I've got to say that once we had landed, the sun low in the southwest was illuminating its... Thì ông nói đây là một cái khủng hoảng trầm trọng nhất mà ông ta từng trải qua trong suốt cuộc đời của ông. Stark relief, the skyline of Manhattan immediately before us.
And it was a brilliant image. That was the first moment of any kind of reflection at all, is that we had landed successfully, and Manhattan was just right there close. Thì sau khi mà ông ta đã hạ cánh được thì ông ta mới nhận ra là tất cả mọi sự nó đang diễn ra như thế nào. Trước mắt ông ta là chân trời của Manhattan và mặt trời đang lặn xuống. Almost a touch. Now, what were the skills that he showed? We look at it psychologically. By the way, when he was interviewed later on, he said that he did not think of, the first reaction was this cannot be true. So he was utterly shocked, no question about that. But very quickly he regained his composure. Bây giờ chúng ta sẽ xem đâu là những cái kỹ năng cần thiết mà về mặt tâm lý mà cơ trưởng này cần có. Thì sau khi chuyện này xảy ra và ông ta trả lời phỏng vấn, và nói là ban đầu ông ta bị sốc, rất là tự nhiên, có thể hiểu điều đó. Nhưng mà sau đó, ngay lập tức sau đó ông ta lấy lại sự thăng bằng của mình. So what were the skills that he showed? Vậy ở đây chúng ta sẽ thấy những kỹ năng nào mà ông ta đã thể hiện. Excellent hand-to-eye coordination. Khả năng phối hợp tay và mắt rất là tuyệt vời. Because the position of the plane had to be perfect when touching the water. Nó thể hiện qua cái việc mà cái tư thế máy bay phải hoàn chỉnh và hoàn hảo khi mà tiếp nước. And he made it. There was another try at water landing by an Ethiopian airliner at the coast of Africa that has been filmed by people on the beach. And there the plane crashed like you saw in the film. One of the wing tipped into the water and then it was all bad news. Có một cái cuộc hàng cánh khác nó cũng gần giống tương tự như vậy ở một bờ biển ở châu Phi. Thì người ta cũng quay lại cái đoạn đó và một cái cánh của máy bay tiếp nước trước và những cái sự kiện xảy ra sau đó thì y như là cái đoạn phim giả lập mà các bạn được thấy. So communication, you heard some of the communication between him and air traffic control. Kỹ năng giao tiếp thì các bạn vừa nghe được là cái đoạn đối thoại giữa cơ trưởng và người điều phối hợp lực. In this situation, there was no word superfluous. Everything was just to the point. When they crashed into the birds, the co-pilot was flying. So what he said to the co-pilot was, "My plane." That's the usual terminology. My plane. Then he takes over, and the co-pilot says, "Your plane." That's it. Và đó là một kỹ năng giao tiếp ở đây là trong cái tình huống đó các bạn sẽ không có nói chuyện lòng vòng gì hết, mà mỗi từ đều phải đi vào chủ đề. Giống như thầy có nói là trong khi mà lúc mà đụng phải cái con ngỗng ấy thì cơ phó đang là lái máy bay thì lúc đó đang chỉ trao đổi với nhau, đó là lúc mà ông Sterling này ổng take over, ổng thay thế cái người cơ phó thì hai người chỉ nói với nhau là my plan, your plan. Thì lúc bây giờ tôi đang bay, bây giờ là đến anh thì thôi, chứ không có nói là còn gì. So remember what was said in the film. It was 3.5 minutes from impact the birds to touchdown in the river. Chúng ta thấy là chỉ có 3,5 phút từ khi đụng mấy con ngỗng cho tới khi xuống tiếp nước. Just giving the cabin staff brace for impact. Yet again, one sentence, that's it. Mình có thể là ông chỉ nói một câu duy nhất đối với tất cả mọi người trên máy bay thôi, đó là chuẩn bị để va chạm. Do I make it to the airport? Back to the airport? No, I'm not. Khả năng giải quyết vấn đề một câu thôi, có khả năng quay về cái sân bay đó không? Không, tôi không quay về. So where's the space where I can use for landing? Only the river. Và như vậy là ở đâu tôi có thể tiếp đất được bây giờ, một cái thành phố gì chỉ có ở trên dòng sông. Did he ever doubt if he couldn't do it? He said in an interview later, I knew I could do it. Khi mà trong cái liệu ông ta có bao giờ nghi ngờ việc là mình có khả năng làm được chuyện đó hay không? Thì trong một cái cuộc phỏng vấn khác thì ông ta chỉ trả lời là tôi biết tôi làm được.
And if you would pick any pilot for this kind of situation, it would be him. It would have been him. So if you would pick any pilot for that situation, it would have been him. Nếu mà có bất kỳ ai trong cái tình huống này, nếu mà chúng ta phải lựa chọn bất kỳ ai, chỉ có thể ông này làm được thôi. Why? He had 20,000 hours of flight experience. Tại sao? Bởi vì ông ta có đến 20.000 kinh nghiệm giờ bay. And he was a trainer for his company, for the airways company, for emergencies. So he trained other people, other pilots, how to deal with emergencies. Và ông ta là người huấn luyện cho những phi công khác trong cái hãng bay đó về các tình huống khẩn cấp. Thì rõ ràng là ông ta là chuyên gia về các tình huống khẩn cấp. So he was true to his word, so to speak. Thì nó chung rất nhiều đúng việc. Okay. If you don't want to do psychology, you still can go into aeronautics, maybe. Nếu mà các bạn nói đây mà không thích làm tâm lý thì vẫn có thể là chuyển hướng qua bên là hàng không cũng được sau cái bài này. So, are you physically fit? I hope. Các bạn cần cái gì? Các bạn cần có sức khỏe tốt. You have to hear well. You have to have a good eyesight. Có thính giác tốt, thị giác tốt. And then you should have a good education in mathematics, science, English. Should have a second language if possible. Các bạn cần biết giỏi về toán, giỏi về Anh văn, giỏi về một ngôn ngữ khác nếu mà các bạn có thể. You should know about lots of specific topics. So there's a lot of book learning. Yes, it's in psychology, I'm afraid. Và các bạn cũng cần những kiến thức khác. Phải đọc rất nhiều sách khác nhau. Thầy nghĩ là tâm lý cũng tự như vậy đấy. So it's a load of things actually. Có rất nhiều thứ khác nhau mà các bạn có thể phải học nếu mà muốn trở thành phi công. But beyond that, what do you need when you want to be a pilot? Nhưng mà trên tất cả thì đâu là những điều mà các bạn cần để trở thành phi công? Đây là những cái kỹ năng quan trọng, khả năng ra quyết định và ra quyết định một cách nhanh chóng, khả năng khả năng thích nghi với các luật lệ khác nhau, nhưng mà biết khi nào thì cần phải bẻ luật, lách luật, rồi khả năng suy nghĩ, phân tích và sáng tạo đồng thời cùng lúc, khả năng tin tưởng những thứ khác, những người khác ngoài bản thân các bạn. This refers to when you are flying in bad weather, you have to rely on the instruments. Giống như là ví dụ như là khi mà các bạn bay trong thời tiết xấu thì các bạn phải nghe theo những chỉ dẫn của không lưu với các thiết bị. Khả năng nhìn thấy chi tiết và tức là thấy về chi tiết và thấy toàn cảnh cùng lúc. Okay. So much of my training teaches the pilot when things go not as planned. Đa phần các huấn luyện phi công thì sẽ tập trung vào việc huấn luyện họ trong những tình huống mà mọi tình huống sẽ xảy ra bất trắc. So where does psychology come into this? You probably know that psychologists are involved in the selection process of pilots. Thì nghe nãy giờ chúng ta thể thắc mắc là vậy tâm lý học nó làm được cái gì trong cái tình huống này? Tâm lý học tham gia vào cái công việc này như thế nào? So for the skills that I just described to you, you would use a battery of different tests in the laboratory to find out if somebody has the necessary skills, because you have to select beforehand. Pilot training is very expensive, so you should try to find the ones who have a high chance of going through the program successfully. Thì nói như vậy thì tâm lý sẽ thiết kế ra nguyên một cái bộ các bài test khác nhau để thử tất cả những cái kỹ năng vừa rồi chúng ta vừa đề cập. Bởi vì huấn luyện phi công là một trong những chương trình rất là tốn kém, cho nên vì vậy là chúng ta phải lựa chọn trước xem đâu là những người có khả năng thành công cao trong cái nghề đó. So these might be some of the tests that would you be using when checking out somebody who wants to become a tham pilot. Đây là một số cái trắc nghiệm khác nhau mà sẽ sử dụng để kiểm tra xem người ta có phù hợp với cái nghề phi công hay không.
we start with short-term memory. Giống như chúng ta sẽ có trí nhớ ngắn hạn. So it would be like this, you know, you get this, you have a brief moment to memorize it, and then you have to put it down. Then in the next trial there is a longer, and in the next one yet more. So only very brief time for you to memorize, and then you have to put it down after that. Giống như cái bài test này thì các bạn sẽ thấy xuất hiện những ký tự đó, và các bạn phải nhớ nó nhiều nhất có thể, và sau một thời gian thì các bạn phải ghi lại, các bạn phải nhớ lại rồi ghi lại, sau đó là các bạn xuất hiện một dòng chữ khác với nhiều chữ cái hơn, cứ như vậy. So then you look at the results in different ways. Sau đó các bạn sẽ so sánh cái kết quả các bạn đạt được theo nhiều cách khác nhau. Như các bạn sẽ là so sánh với cái bảng trung bình những người làm được, rồi trong mỗi lần thử thì các bạn làm đúng bao nhiêu lần, đâu là những cái chữ mà các bạn thường nhớ, vân vân. Okay, then you graph it, but this is not. Okay, the next one would be pattern recognition. Một cái khác mà tâm lý cũng có thể làm được đó là một cái test để nhận ra đâu là cái mô hình đi lặp lại. So there are 4 base patterns, and then you would have to choose which one would fit best, you know, to be the next pattern in that order. We can give them a try. Okay. Giống như là thí dụ chúng ta có một cái test này, các bạn sẽ thấy đó là có 4 cái hình ở trên. Như vậy cái hình nào trong số 5 hình dưới sẽ là cái hình tiếp theo trong cái series này. Chúng ta có thể thử làm. Có bạn nào nhận ra rồi cho câu trả lời không? C. Anybody challenging them? Có bạn nào nghĩ cái đáp án khác không ạ? Chứ một bạn này. Câu trả lời chính xác là C. Các bạn sẽ Okay, here, which one would fit best? Với cái này, cái nào sẽ là đáp án đúng cho cái mô hình này? Bạn nào mới trả lời? A. Okay, well done. The last one would be spatial orientation, but without checking now. I'll show you what the test would be. Cái test khác là tâm lý mà chúng ta có thể làm đó là kiểm tra khả năng định hướng và khả năng thức giác. You would look which one does not fit into this pattern. Ví dụ như chúng ta sẽ nhìn những cái hình này và xem đâu là hình nào nó không phù hợp với nguyên cái bộ này. Here, you would look at the cubes and which of the 4 cubes can be combined using the bricks above. Chúng ta có một cái bộ những cái thanh như thế này, như vậy trong 4 cái cục dưới, cục nào được dựng nên bởi những cái thanh ở trên. One last example. Và một cái ví dụ khác là chúng ta có cái mô hình đó, như vậy cái cục nào là bên dưới là được gấp từ cái miếng trên. Okay, so now we look in the general work that work psychologists do. Bây giờ chúng ta xem coi là những cái công việc mà tâm lý làm là gì. So selection and assessment, we just had that to help choosing the pilots to be. Chúng ta sẽ làm công việc về tuyển lựa và đánh giá là những công việc này chúng ta vừa làm để chúng ta đánh giá xem cái người đó phù hợp với công việc phi công hay không. Then training, you would be involved in training how to best train people for the job at hand. Về huấn luyện là làm sao để huấn luyện một cách tốt nhất một người nào đó để phù hợp với công việc. So how to design the training, how is it delivered, how is it evaluated. Chúng ta thiết kế nó như thế nào, chúng ta dạy nó như thế nào, chúng ta đánh giá cái hiệu quả của việc huấn luyện như thế nào. Then performance appraisal. Đánh giá công việc. Chúng ta có thể giúp bạn ha, là chúng ta sẽ xác định xem đâu là những cái khía cạnh quan trọng của
việc đánh giá công việc. Chúng ta sẽ thiết kế một cái hệ thống để đánh giá công việc một cách chính xác, đánh giá hiệu quả công việc một cách chính xác, huấn luyện và các kỹ thuật để đánh giá. Psychologists very often work in change, organizational change. Các tâm lý gia, nhất là các tâm lý gia làm phía bên nhân sự hoặc là về công nghiệp và về tổ chức thì cũng sẽ quan tâm đến việc làm sao để thay đổi cái tổ chức. Để ở đây các bạn thấy là phân tích những cái hệ thống và các mối quan hệ trong tổ chức với nhau để xem đâu là những điều chúng ta có thể thay đổi và làm sao để chúng ta thực hiện những thay đổi đó trong tổ chức để nâng cao hiệu quả. Ergonomics. Nâng cao hiệu quả làm việc. Tức là chúng ta sẽ phân tích và cách thiết kế của những trang thiết bị hoặc là môi trường làm việc là làm sao để nâng cao khả năng nhận thức và đem lại những lợi ích về mặt sức khỏe cho người làm việc. So coming back to flying, there would be a cockpit of a Boeing 737, and how are the instruments arranged? They have to be arranged in a way that the pilot very quickly gets in the relevant information, and how to, which one would be how large, etc. Giống như các bạn thấy đây là một cái buồng lái của máy bay Boeing 737. Thì các bạn thấy là trong cái thiết kế buồng lái này nó phải làm sao để mà thuận lợi nhất cho phi công trong việc nhìn ra được các tín hiệu, rồi trong việc điều khiển vân. Thì cái này cũng có công việc của người làm tâm lý. Okay, next job. Tiếp theo chúng ta làm đó là việc lựa chọn công việc và tham vấn giống như là hướng nghiệp vậy đó. Thì chúng ta sẽ phân tích xem một người, cái khả năng của một người nó như thế nào, người ta thích những gì, đâu là những giá trị của người ta, và làm sao họ chuyển được những cái sở thích, những cái giá trị đó vào trong công việc của họ. In Germany, we have a labor organization which employs psychologists who would counsel high school students on which jobs they might be good for, or might be good at. Ví dụ như là ở Đức thì Bộ Lao động ở Đức chẳng hạn là sẽ có nguyên một cái đội ngũ những người làm tham vấn sẽ đến các trường trung học phổ thông và tham vấn cho học sinh xem đâu là những công việc mà học sinh nó sẽ phù hợp. So what would they be interested in? What are their strengths, their possible weaknesses? What work environment would they like? Giống như là cho họ xem những học sinh đó điều gì, thích làm công việc gì, đâu là những công việc phù hợp với họ, đâu là cái đời sống công việc mà họ mong muốn. Okay, then interpersonal skills. Rồi các kỹ năng về liên cá nhân. Giống như là sẽ xác định và phát triển những cái kỹ năng như là lãnh đạo, kỹ năng lãnh đạo, kỹ năng quyết đoán, kỹ năng thương lượng, kỹ năng làm việc nhóm và các mối quan hệ với nhiều người khác nhau. Tiếp theo đó là công việc, an toàn trong công việc và sức khỏe lao động. Thì chúng ta sẽ đánh giá xem đó là mức độ xảy ra tai nạn lao động là như thế nào, và đưa ra những cái biện pháp khác nhau để làm giảm cái tần suất của các tai nạn đó. Work design that touches on the ergonomics we had before. Và thiết kế công việc thì nó cũng gần tương đương với cái việc mà làm nâng cao hiệu quả làm việc mà chúng ta có đề cập. Đó là việc phân bố các nhiệm vụ để làm sao cho công việc nó những người làm việc cảm thấy thoải mái và có động lực để làm việc. Okay, this I think is the last one. Và chúng ta cũng sẽ có những cái gọi là khảo sát về thái độ, tức là hôm nay chúng ta sẽ thiết kế, chúng ta sẽ thực hiện và chúng ta sẽ phân tích những cái bản khảo sát về ý kiến của nhân viên và về những cái trải nghiệm mà họ có trong công việc của họ. Và cuối cùng đó là nhân viên là nói chung là cái cảm giác hạnh phúc và công việc. Tức là chúng ta sẽ nghiên cứu xem đâu là những cái yếu tố khác nhau dẫn đến căng thẳng trong công việc, dẫn đến việc thất nghiệp. Đồng thời là chúng ta sẽ xác định những cách để chúng ta phòng ngừa và quản lý căng thẳng và stress. I found this clip in a Vietnam English language newspaper. The role of human resources changing, that the people are know more about the pressure at work and that how it affects the workers, and their human resources and psychology would come in, to help with the problems that arise, the rising pressure at the workplace.
Thì thầy tìm thấy cái bài báo này ở trên một cái tờ báo tiếng Anh ở Việt Nam, thì nó có đề cập đến việc đó là những cái công việc đang thay đổi như thế nào, và những người làm việc đang phải đối mặt với stress, đối mặt với những cái khó khăn trong công việc ra sao. Và đây là cái chỗ mà tâm lý chúng ta sẽ đi vào, tâm lý chúng ta sẽ thực hiện làm sao để nâng cao cái hiệu quả làm việc của người làm việc. Okay, so then we leave the work psychology, and as a final part now we come briefly to clinical psychology. Chúng ta vừa đề cập đến những người nhà tâm lý làm việc trong các môi trường công sở v.v. Thì bây giờ chúng ta sẽ nói đến một phần nhỏ về nhà tâm lý lâm sàng. So I give you a few slides from Germany which show how we in Germany see the problem and how important it is there. And as I understand, the things are developing in Vietnam along similar lines. Thì sẽ cho các bạn thấy một số cái bảng biểu ở Đức về việc là tình hình tâm lý nó diễn ra như thế nào, và chúng ta cũng có thể xem nếu Việt Nam thì liệu có phát triển thành cái hướng tương tự không. So there are different disorders on the left, and we can see how often they occur over the course of 1 year. So you see something like phobias is 12%, or depression would be something like 8% in 1 year occurring new. Chúng ta sẽ thấy bên tay trái của các bạn nó là danh sách những cái rối loạn khác nhau, và chúng ta sẽ xem là liệu về trong một năm thì cái mức độ tần suất của các rối loạn này diễn ra ở Đức là như thế nào. Giống như là ở bệnh rối loạn ám sợ phobia chẳng hạn, thì chúng ta thấy đến 12,6% tần suất diễn ra trong vòng 12 tháng. And that's the frequency of people having to leave work and are sick. The blue line would be how many people would be sick for mental reasons, and the red line would be the days they would be sick for. So you see that over the years, there are more people getting sick, and they're getting sick for a longer time. Chúng ta thấy là đây là cái bảng biểu về những cái, nói chung là những người xin nghỉ việc vì những lý do về mặt sức khỏe tinh thần. Thì màu xanh là cái phần trăm những người bị bệnh, và màu đỏ là những số ngày nghỉ bệnh mà họ có trong một năm vì các lý do về sức khỏe tinh thần. Thì các bạn thấy càng ngày cái số lượng này nó càng nhiều lên. This problem has become so severe that the firms have been calling in psychologists like me. I've been and am working for several firms to help them with the people, who get under stress and are in danger of dropping out. Thì cái tình hình này nó càng nghiêm trọng đến độ mà các công ty phải bắt đầu liên lạc đến với những nhà làm tâm lý. Thì rất nhiều công ty ở Đức đã liên lạc với thầy để tìm cách giải quyết cái vấn đề này và giải quyết cái hệ quả mà nhân viên phải chịu. So and that ties in with the clip I showed you. I am psychological advisor to an airline and to an aircraft maintenance company beyond Volkswagen, the car maker, which you might know. Thì giống như thầy nói là nó có liên quan đến cái clip thầy vừa cho các bạn xem, bởi vì thầy cũng là một trong những cố vấn về tâm lý cho một cái hãng hàng không ở Đức, và một cái hãng gọi là sửa máy bay Đức. Thì nếu mà các bạn biết là cái hãng Volkswagen là cái hãng xe nổi tiếng ở Đức, thì thầy đã có mời thầy để làm cố vấn. Okay, this is the number of people who have to stop altogether early because of mental problems. The red line. Stop working altogether. Thì đây là cái đường màu đỏ, các bạn thấy là cái đường mà cái số lượng những người phải dừng làm việc vì các rối loạn về tâm lý. So they have to retire early. Họ phải nghỉ hưu sớm bởi vì cái rối loạn. Another aspect. Physical problems and psychological problems. So the green one would be the somatic part of the problem, and the red part would be the mental, the psychological part of the problem. So, for example, sleeplessness, which would be the second one, the somatic part is very small, but the psychological part is very large, which would be the red one.
các bạn sẽ thấy trên bảng là cái phần trăm của các nguyên do trong từng cái rối loạn khác nhau. Ví dụ như cái số 2 đó là mất ngủ, rối loạn mất ngủ chẳng hạn, các bạn sẽ thấy cái phần màu xanh lá cây là cái phần về thể lý, nguyên nhân về thể lý, còn trong cái phần màu đỏ là cái nguyên nhân về tâm lý. Chúng ta thấy là trong cái mất ngủ cái nguyên nhân về tâm lý nó rất là lớn. So this one would be back pain, and you can see that there's a lot of psychological loading in that. Giống như về cái phần đau lưng chúng ta thấy là có rất nhiều thành phần về tâm lý trong đó. The same applies to chest pain and tiredness. Và hai cái cuối đó là mệt mỏi và phía dưới đó là đau ngực, thì chúng ta thấy là cái phần trăm về tâm lý nó đóng góp rất là lớn trong cái nguyên do. So you cannot just look at the somatic problems, you have to look at the psychological side as well. And acute problems, somatic problems, you know, the green is the medical problems. And then they have the subacute phase, and then they have the chronic phase. And over time, the psychological aspect gets more important. Chúng ta thấy là như vậy là khi mà chúng ta nhìn vào một cái vấn đề gì đó ở người làm việc chẳng hạn, hoặc là những người trường hạn, chúng ta sẽ không chỉ nhìn vào vấn đề về thể lý, chúng ta cần phải nhìn vào cả vấn đề tâm lý nữa. Đặc biệt đó là khi thời gian kéo dài, nếu các bạn sẽ acute phase, như là ngay lập tức ngắn hạn, cấp tính là khi mà trong cái giai đoạn cấp tính thì chúng ta sẽ thấy là cái phần thể lý nó rất là lớn, nhưng mà càng ngày đặc biệt là khi đi về phần mãn tính, khi phần mình diễn ra một cách lâu dài trên 2 đến 3 tháng thì chúng ta sẽ thấy đó là cái phần tâm lý nó ảnh hưởng rất là lớn. There's a specialized branch in Germany in psychology that helps people cope with physical illness. They get psychological support with the somatic illness. Và có cả một nhánh trong tâm lý học ở Đức là giúp những người có bệnh về mặt thể lý thích nghi và có một cái đời sống tâm lý tốt hơn. And just in regular GP, general practitioner's practice, there was a survey done in Germany. 65% come to the doctor because of physical disorders, and 35% have a mental problem. Sometimes the mental problem is hiding behind a physical problem. So something like, I have back pain, but in reality, really, the pain is the reason, is the result, because people are too much under stress. Các bạn sẽ thấy là khi mà ở Đức, khi mà người ta đến khám bệnh tổng quát á, thì đến 35% là có cái vấn đề về sức khỏe tinh thần. Đôi khi giống như là khi các bạn cảm thấy đau lưng thì chưa chắc là các bạn đau lưng thật, mà đôi khi đó là bởi vì các bạn đang phải chịu một cái stress nào đó và nó chuyển lên cơ thể của các bạn. Okay, we'll skip the reasons why things are more problematic. We are running out of time. So let's look to end this, my talk, the major functions of a clinical psychologist, assessing people with learning difficulties. Bây giờ chúng ta không còn nhiều thời gian trong cái phần của thầy, cho nên là thầy sẽ đi qua cái phần đó là đâu là những cái chức năng quan trọng, những cái chức năng chủ yếu của một người làm tâm lý lâm sàng. Thì một trong những cái đó là đánh giá những người với khó khăn học tập, lên kế hoạch và thực hiện những cái chương trình điều trị về tâm lý, thực hiện những cái nghiên cứu về tâm lý học và đạt chuẩn. Rồi liên quan đến việc đó là chăm sóc về cộng đồng, dạy và tham gia giảng dạy cho những nhóm chuyên môn khác, ví dụ là có thể tham gia giảng dạy cho các nhóm về làm bác sĩ hoặc là công tác xã hội, những yếu tố về tâm lý. Okay, so to end now, what is psychology? Và để kết thúc phần của thầy thì chúng ta sẽ đi đến kết luận như vậy. Tâm lý học là cái gì? Can you translate that with captions? Trong thần thoại Hy Lạp thì psyche các bạn thấy từ psychology nó có cái từ gốc từ psyche trong tiếng Hy Lạp là biểu hiện của một con bướm, và con bướm đó nó trở thành vợ của Eros, là thần tình yêu đó. Và logos, trong từ logi và logos đó,
logic, từ logos thành logic. So that's what you just said, right? Okay. Như vậy hiểu theo một nghĩa rộng đó là gì? Psychology tức là ngành học về tinh thần. Okay, now what are the goals of psychology? Describe. Và đây là những cái mục tiêu của tâm lý học, đó là để mô tả cách con người và những loài khác hành động như thế nào, cư xử như thế nào, hành vi như thế nào, để hiểu được nguyên do của những hành động đó, những hành vi đó, và để dự đoán con người và động vật sẽ có những hành vi sẽ có những hành vi gì dưới những cái điều kiện ra sao. Chúng ta sẽ có 3 cái mục tiêu lớn, đó là mô tả, là tìm hiểu, dự đoán, và cuối cùng đó là tạo ảnh hưởng lên hành vi thông qua việc đó là chúng ta sẽ kiểm soát những cái nguyên do tạo nên hành vi đó. Và cuối cùng đó là ứng dụng kiến thức về tâm lý giúp nâng cao cái phúc lợi của con người. So psychologists are all wonderful because they work on enhancing people's welfare. Cho nên là tâm lý rất là lý tưởng, rất là vui vì chúng ta quan tâm đến cái phúc lợi của con người, nâng cao cuộc sống của con người. Và đây là một số cái ngành chính của tâm lý học. Giống như là chúng ta sẽ quan tâm đến đâu là những cái nền tảng về sinh học của hành vi và trải nghiệm của con người. Chúng ta sẽ quan tâm đến tâm lý học về nhận thức, chúng ta nhận thức ra sao. Chúng ta quan tâm đến tâm lý học xã hội, ngành tâm lý học nghiên cứu về mối quan hệ giữa con người với nhau. Chúng ta quan tâm đến tâm lý học về phát triển, đó là con người khi trong các giai đoạn phát triển khác nhau thì sẽ có những đặc điểm tâm lý gì, sẽ có những vấn đề như thế nào, và cuối cùng đó là sự khác biệt của những cá nhân ra sao. Okay, and what I find still interesting and challenging is psychology's relation to other fields of science. Và một cái khác rất là thú vị đó là ngành tâm lý nó liên hệ như thế nào đối với tất cả các ngành khoa học khác. So as you can see, biology, anthropology, sociology, medicine, computer science, all that is related very closely to psychology. Như trên mạng chúng ta có thể thấy được là ngành tâm lý nó liên quan một cách rất là mật thiết với các ngành khác như là sinh học, như là nhân chủng học, như là xã hội học, như là khoa học về máy tính, và thậm chí về và tất nhiên là về cả y học. So that is why I'm still at my age and intrigued with psychology. Và đó là lý do mà thầy đến tận bây giờ ở tuổi của thầy cảm thấy rất là hứng thú với tâm lý.